Hey, xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với anh em một vài cái dấu hiệu để chúng ta có thể nhận biết được xem là cái tài khoản của mình nó có bị thua kém so với những người chơi khác cùng máy chủ hoặc là cùng trang lứa với chúng ta hay không, mà anh em vẫn hay gọi là có thọt hay không đấy. Ok. Rồi, tại sao lại có video clip này là gần đây mình nhận được rất nhiều các cái câu hỏi của anh em người chơi rồi trong fanpage của mình. Một câu hỏi rất quen thuộc thôi là: anh ơi, ắc của em như thế này có bị thọt không? Rồi ắc của em như thế kia có bị thọt không? Đó, và mình nghĩ rằng là cũng nên có một cái video clip để hướng dẫn anh em chúng ta có cách để chúng ta nhận biết được rằng là cái account của chúng ta nó có bị thọt không, để tự mình có thể so sánh. Ok. Đó, thì ở đây mình đã có mượn được một vài bạn đã tình nguyện gọi là đưa cái account cho mình để mình có thể show cho anh em và xem một vài cái tình huống, để từ đó chúng ta có thể là nhìn vào đây và mình sẽ tự động mình rút kinh nghiệm đối với cái tài khoản của mình để làm sao mà nó đỡ thọt hơn. Đó, ok. Rồi, đầu tiên là một cái tài khoản ở S56. Tài khoản này thì mình đánh giá nó vẫn không là thọt, bởi vì theo chia sẻ của cá nhân người chơi cái account này thì anh ta cũng có đầu tư một chút vào trong trò chơi game. Thế nên là khi mà mình nhận được cái account này thì mình xem qua thì thấy là tuyệt vời, chứ cũng không phải là thọt. Theo như anh ta cảm nhận là anh ta thấy nó thọt, nhưng mà mình thì không. Tại sao lại như vậy? Là bởi vì ở S56 anh ta có sở hữu một cái base skin là tinh thần dâng cao, thì chứng tỏ là trong giai đoạn đầu của trò chơi anh ta cũng thuộc một cái top nào đó rồi. Và điển hình nhất là chúng ta có thể nhìn thấy ngay với cái lực chiến là 14 triệu ở đây. Đấy, ở máy chủ S56 thì chúng ta có thể nhìn thấy là xem là chúng ta có thọt hay không. Thì cái dấu hiệu thứ nhất mà để nhìn xem là chúng ta có thọt hay không, đó chính là dựa vào lực chiến. Và dựa vào lực chiến như thế này chúng ta có thể so sánh với ngay những người chơi ở trong cùng máy chủ của mình. Đó chính là cái dựa vào bảng xếp hạng này. Nhà phát hành đưa ra cái bảng xếp hạng này cho chúng ta để chúng ta có sự so sánh. Thì chúng ta có thể chọn vào cái phần bảng xếp hạng thế giới, World Ranking này chúng ta sẽ nhìn. Thì chọn về xếp hạng ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy là với cái mức xếp hạng lực chiến đưa ra đấy, thì mình xem là trong toàn bộ máy chủ của mình thì mình đứng ở đâu trong cái máy chủ đó. Thì cái dấu hiệu mà để nhận biết được là account của mình nó có thọt hay không, hay nó đang phát triển tốt, là chúng ta nhìn vào cái mức lực chiến. Thì một cái tài khoản có sức phát triển tốt là nó sẽ có cái mức lực chiến nằm trong top 300 người chơi hàng đầu của cái máy chủ đó. Thì những cái máy chủ mới chúng ta mới mở thành phố cấp 1, mở thành phố cấp 2 thì cái lực chiến chúng ta hiện tại là đang tính ở trong cụm chiến trường thôi. Sau này nó mở hết cả máy chủ, mở hết cả thành phố cấp 3, chúng ta sẽ soi được cả cái máy chủ của chúng ta. Thì lúc đó sẽ nhìn nó dễ hơn. Đó. Thì ví dụ như là anh chàng này đang đứng ở 40, đứng 40 của cái chiến trường này, mình thấy đánh giá cũng khá là ổn. Đấy, khá là ổn. Sau này thì cái tài khoản này nó sẽ được so sánh với cả máy chủ. Thì chúng ta nên nhớ cho mình là cái lực chiến của các bạn nó so với cả máy chủ là đang đứng ở thứ bao nhiêu của cả cái máy chủ đó. Thì trong top từ 1 cho đến 300 là các bạn đang sống tốt. Đó, đang sống tốt. Từ 300 đến 700 là các bạn đang sống vừa vừa thôi, tức là chúng ta khá giả thôi. Còn trên 1000, tức là xếp hạng trên 1000 là chúng ta đang thọt, đang khả năng thọt rất cao, và là đang bị thua kém rất nhiều so với những người chơi trong cùng cái máy chủ của các bạn. Đó là cái dấu hiệu thứ nhất. Cái dấu hiệu thứ hai là các bạn có thể xem vào cái điểm thu thập. Đấy, điểm thu thập này. Cái điểm thu thập này nó sẽ phản ánh mức độ chơi của các bạn ở trong cái máy chủ này. Thì bạn thu thập càng nhiều thì khả năng cái tài khoản của bạn sẽ không thọt lắm đâu. Mà bạn thu thập ít thì chắc chắn là sẽ thọt rồi. Thế thì cái điểm thu thập này chúng ta cố gắng làm sao rơi vào top 250 người đầu tiên của máy chủ.
thì có nghĩa là chúng ta sống tốt. Còn từ 250 người cho đến khoảng độ 500 người là chúng ta thuộc hàng trung bình. Đó, và từ trên 500 người là khả năng cái tài khoản của chúng ta sẽ dần, mình gọi là dần thọt đến nơi rồi. Đấy, dần thọt đến nơi. Và cái lượng thu thập của các bạn mà trên 1000, tức là vị trí của chúng ta nằm trên 1000 là chúng ta thọt chắc rồi. Đó, thì các bạn cứ so vào các bảng xếp hạng thôi là mình thọt chắc rồi. Ok, đấy là hai cái dấu hiệu mà mình nhìn thấy ngay, là mình so sánh với những người chơi khác trong cùng trang lứa. Và cái thứ ba, với những cái bạn mà đang mới chơi ở các máy chủ mới, chúng ta có thể so sánh thêm cả cái cấp độ nhà chính. Cái cấp độ nhà chính này thì mình sẽ xem là cấp độ nhà chính này của các người chơi trong cùng máy chủ đó họ đang ở bao nhiêu. Thì với những người chơi cũ thì chúng ta đều là ở mốc level 32 hết rồi. Còn đối với những người chơi mới như thế này, chúng ta đang trong quá trình xây dựng nhà chính, thì chúng ta cố gắng làm sao đừng để lọt ngoài cái top của chúng ta. Ví dụ như mình đang ở nhà chính thứ 26 thì đang là top 532 người chơi. Thế nên là mình phải cố gắng nâng nhà chính lên 27. Thì mình sẽ xem là cái ông 27 này nó sẽ là đang là bao nhiêu rồi. Cái điều này cực kỳ quan trọng. Đó, để mình tránh trường hợp cái tài khoản của mình nó yếu, nó quá yếu so với cùng máy chủ. Đúng không? Thì mình có thể xem. Đây ví dụ là nếu như mình hiện tại nâng lên level 27 là mình đã đứng ở thứ 304 rồi. Đó, là cũng có khả năng là đang hơi đuối so với những người chơi khác rồi. Đó. Kết hợp với mức lực chiến ở xếp 40, lực chiến rất to nhưng nhà chính thì rất thấp. Tức là chúng ta đang có tình trạng là bị lực chiến ảo. Lực chiến ảo là một phần. Tại sao lại lực chiến ảo? Các bạn có thể nhìn thấy ngay cái tài khoản này. Anh ta nâng tất cả các công trình ở trong này lên đến level ngang với nhà chính. Đây. Đấy, ví dụ như là các cái tòa nhà tài nguyên này. Đấy. Các tòa nhà tài nguyên này, được chưa? Đấy, là anh ta nâng đến ngang với nhà chính luôn. Và trong khi đó nếu như chúng ta tối ưu được các công trình này thì có lẽ là sẽ có thể là đạt được một cái mức lực chiến nó thấp, nó vừa đúng với lực chiến của chúng ta hơn, đúng không? Anh ta nâng đầy đủ, nâng toàn bộ tất cả đều nhau. Đấy, thậm chí cả nhà sân bay này cũng level 25 rồi. Đó, đấy, thấy không? Tức là gì? Có một số công trình nó sẽ không đóng góp vào thực tế chiến đấu của các bạn, mà thay vào đó các bạn vẫn nâng cấp nó lên. Như vậy là gì? Mình gọi là lực chiến ảo. Ok, đấy nhá. Chúng ta có thể xem về cái đơn vị của mình so với cái thời điểm mà máy chủ nó đang mở. Thì ở đây mình đang có thêm một cái tài khoản nữa ở máy chủ S48. Theo như mình vừa chia sẻ ở trước, chúng ta xem vào cái phần bảng xếp hạng. Thì cái bảng xếp hạng của cái tài khoản này nó đang chiếm giữ ở mức lực chiến rất cao, top 100 người đầu tiên của cái máy chủ S48. Ok, thì nó lại phản khoa học một chút. Đó, đây cả thu thập vẫn là 117 người, vẫn sống tốt ở S48. Tuy nhiên là cái tài khoản này lại thọt ở cái góc độ là thọt về đơn vị. Bởi vì S48 đã mở được khoảng hơn 200 ngày, tức là chúng ta đã có đơn vị hiện đại rồi. Nhưng khi mà mình xem đến cái phần kho đồ của bạn này thì lại thấy rằng bạn này không có một cái đơn vị nào là đơn vị hiện đại cả. Trong khi đó là phần nguyên mẫu cũng không có bất cứ một cái nguyên mẫu nào. Đấy, mà chỉ có các cái đơn vị đang được ghép dần. Trong khi đó mình có thể thấy được có đơn vị pháo Mỹ là có thể lên được đến hiện đại, nhưng anh ta cũng không có bất cứ một cái phần nguyên mẫu nào. Thì điều này có thể là anh ta có thể xóa cái đơn vị xe tăng hạng nhẹ này để thành lấy nguyên mẫu, nhưng thực tế là cũng không đủ. Còn máy bay ném bom thì cũng không đủ. Đó, tức là nhìn vào cái đội quân của anh chàng này thì cái AK của anh chàng này đang bị thọt, bởi vì hơn 200 ngày máy chủ 48 trải qua rất nhiều mùa CT4 rồi. Chúng ta có rất nhiều các cái thành phần cấu kiện bạn ấy đã có sở hữu có rồi, nhưng mà nguyên mẫu không có một cái nào. Đó chính là phần thọt về đơn vị. Ok, đấy thì cái tài khoản này, cái đơn vị là đáng nhẽ là kỳ vọng là lên đến 180 ngày là mỗi một tài khoản phải có ít nhất một đơn vị hiện đại thì chúng ta mới có thể chiến đấu được. Chứ còn vẫn mang đơn vị 7.1 rồi là pháo 7.2 rồi 7.0 như thế này ra ngoài chiến trường thì thực tế nó không thể phát huy được hiệu quả anh em ạ nhé. Rồi, cái thứ ba, cái thọt thứ ba đó chính là cái thọt về chiến dịch.
Cái chiến dịch này rất nhiều người chơi mới chúng ta không quan tâm đến phần chơi chiến dịch. Thế thành ra nó là một trong số những cái thọt tiềm ẩn. Và bởi vì chiến dịch nó cung cấp rất nhiều tài nguyên và các vật phẩm có giá trị, nhưng mà chúng ta không chơi chiến dịch. Ví dụ như cái tài khoản này của bạn đang chơi ở S54 thì vẫn đang dừng lại ở map 7. Map 7 của phần chơi chiến dịch và hiện tại vẫn còn chưa đi xong cái phần map 7 này. Một phần là có thể do các bạn lười, phần thứ hai là có thể là do chúng ta chưa đủ điều kiện để clear cái map 7 này. Đó, hoặc là do cái lực quân của chúng ta khá là yếu. Chính vì cái việc mà càng yếu như vậy nó sẽ khiến cho chúng ta càng ngày càng thụt lùi hơn so với những người chơi khác ở trong cùng máy chủ. Điển hình nhất là ở đây bạn ấy cũng lại lười farm nữa, cho nên là chúng ta sẽ thấy cái tài khoản ở S54 mới chỉ có 13 triệu lực chiến thôi. Và dĩ nhiên so sánh với cái mức power và mức thu thập thì anh ta vẫn đứng ở đâu đó còn không nhìn thấy tên trong bảng xếp hạng cơ. Như vậy là đây là nó cũng giống như một cái tài khoản mà mình đã có từng review trước đây ở S51 thì phải, về cái clip gọi là thọt loài mồm ấy. Ok. Thì ở đây là bạn ấy không có đủ khả năng để cạnh tranh với những người chơi khác vào những liên minh lớn để chúng ta có thể là hit dương rồi nhận các phần thưởng xứng đáng. Đấy, thì chúng ta càng ngày càng thua kém so với những người chơi khác trong cùng máy chủ. Đó, thì đấy là cái thứ ba. Rồi cái thứ tư đó chính là thọt về điểm kill. Cái chỉ số kill này nó phản ánh mức độ chiến đấu của mỗi người chơi. Và nếu như chúng ta có điểm kill quá thấp thì cái sự tồn tại của chúng ta về lâu dài nó sẽ không thể nào theo được cái trò chơi này. Và cái trò chơi này nó có tính đào thải rất cao. Việc bạn không thể duy trì được cái điểm kill này lớn thì sẽ khiến cho cái quá trình mà mình sinh hoạt ở trong các liên minh lớn sẽ không có vị trí nữa. Đấy là một. Cái thứ hai nữa là việc mà mình không chiến đấu nhiều thì mình sẽ không có các chức danh ở các thành phố cấp 1, cấp 2, cấp 3. Cho nên ý, là một lời khuyên nữa dành cho tất cả các bạn là chúng ta cũng cần phải nâng cái điểm kill này lên cao nhất có thể. Hiện tại thì cái tài khoản này đang ở máy chủ S51, đã tham gia được 2 lần trong CT4. Mình xem cái tài khoản này của bạn đó thì thấy khá là cao, một số chỉ số khá cao, nhưng cái điểm kill này của bạn đang quá thấp ở mức ở thứ hạng 758 của máy chủ. Thì đây có thể là mùa thứ hai bạn đang còn ở những cái liên minh top đầu của S51, nhưng sau này đến mùa thứ 3, mùa thứ 4 là khả năng bạn sẽ bị đào thải rất lớn, bởi vì cái điểm kill này của bạn quá thấp. Nó sẽ phản ánh được tình trạng chơi game của các bạn. Đó, thà nếu như các bạn có lực chiến yếu nhưng điểm kill này của các bạn lớn và chỉ số này nó đẹp thì chúng ta sẽ có cơ hội tồn tại lâu hơn ở trong trò chơi game này, thậm chí được leo lên rank rất cao ở trong các liên minh lớn và thậm chí có cả tiếng nói. Chứ còn để cái chỉ số kill nó quá thấp, cộng thêm với cái lượng mà quân lính bị mất đi, cái tỷ lệ này nó ngang bằng nhau như trường hợp của bạn này, nó sẽ là một cái gọi là thọt tiềm ẩn mà nó sẽ khiến nguy cơ là cái tài khoản của mình sẽ bị đẩy sang các liên minh nhỏ hơn. Và khi đó cái tâm huyết của các bạn đổ vào trong trò chơi game, cái niềm, cái chữ anh em của các bạn ấy, nó sẽ bị san bằng. Đó, nó sẽ bị san bằng mất, và khi đó chúng ta sẽ không còn tình anh em nào nữa cả. Bởi vì bạn đang sang chơi ở một cái giải đấu nó thấp hơn, chúng ta không còn sinh hoạt chung với một mái nhà nữa. Nó sẽ khác so với cái thời kỳ thành phố cấp 1, thành phố cấp 2 và thành phố cấp 3. Và lên thành phố cấp 4 này là một liên minh đại diện cho cái máy chủ. Để chiến đấu ở cấp độ cao nhất thì chúng ta sẽ cần phải thanh lọc thành viên rất là nhiều. Cho nên là cái chữ anh em nó sẽ chỉ dừng lại ở một mức độ nào đó thôi. Cho nên ấy, việc mà thọt điểm kill này nó cũng sẽ khiến bạn không có vị trí ở các liên minh lớn. Mà không có vị trí ở các liên minh lớn thì khả năng chúng ta nhận được các phần thưởng lớn là không có nhiều. Được chưa? Đó, thì đây là cái thứ tư, cái thọt thứ tư mà các bạn cần phải lưu ý. Rồi, cái thọt thứ 5 đó chính là thọt về sĩ quan và cấp VIP.
Thì thông thường cái này mình thấy là ai đầu tư vào VIP thì sẽ thọt về sĩ quan và ngược lại. Tức là mình đang đề cập đến cái quá trình mà các bạn sử dụng vàng. Ví dụ như là bạn này chẳng hạn, VIP 11 so với gần hơn 80 ngày chơi game của bạn đó, thì có lẽ mình hiểu là bạn đã tích toàn bộ số lượng vàng mà bạn ấy đang có để đập vào VIP, hoặc là mình cũng không rõ là bạn ấy mua sắm những cái gì bằng vàng, được chưa, để chi tiêu trong trò chơi game này. Nhưng mà xét tương đối với lượng sĩ quan mà bạn ấy có sau khoảng độ gần 90 ngày chơi game thì bạn ấy mới chỉ có mỗi Percy là thức tỉnh, còn lại thì chưa có sĩ quan nào mình gọi là ra hồn. Như vậy là mình có thể đoán là cái vàng đó bạn đang được tiêu vào trong cái cấp VIP nhiều quá, thay vì là bạn đầu tư vàng vào vòng quay may mắn hoặc là nâng cấp công trình hoặc là làm bất cứ trò gì khác. Bởi vì mình thấy căn cứ của bạn đó mới vẫn đang ở cấp độ 29 thôi, trong khi đó các trại lính rồi là nhà nghiên cứu thì vẫn ở cấp rất thấp, hiểu chưa? Thế thì cái VIP và cái vòng quay may mắn để lấy ra được tượng vàng nó thường tỷ lệ nghịch với nhau. Bạn đầu tư quá nhiều vào VIP thì sĩ quan của bạn sẽ bị thiệt thòi, bạn sẽ bị thọt. Còn bạn đầu tư quá nhiều vào sĩ quan thì cái cấp VIP của bạn cũng sẽ rất thấp. Mà một khi cái cấp VIP thấp ấy, thì lợi ích từ VIP nó đem lại nó cũng sẽ không cao. Và bạn thử hình dung đây là VIP 11 lên đến VIP 12 thì nó sẽ đạt được những cái thứ cộng thêm này. Những cái thứ cộng thêm này nó khiến cho tài khoản của bạn dễ chơi hơn rất là nhiều. Đó. Nhưng đổi lại là sĩ quan của bạn cũng sẽ lại hẻo theo. Và thông thường mình thấy một số cái account là vừa cấp VIP thấp, vừa sĩ quan lại không có, và vừa xe cũng không có, thì mình cũng không hiểu là tại sao là các bạn chơi được đến thời điểm hiện tại. Chứ mình thì mình chán lâu lắm rồi đấy. Ok. Đấy. Rồi, trên đây là một vài cái dấu hiệu liên quan đến khả năng dự báo về cái tài khoản của bạn nó sắp bị thua thiệt, nó sắp bị thọt hơn so với những người chơi khác ở trong cùng máy chủ hoặc là trong cái chiến trường của bạn. Thì để chúng ta có thể thay đổi cái lối chơi, chúng ta thay đổi cách làm để làm sao mà mình không bị quá tụt hậu so với những người chơi khác ở trong cùng máy chủ. Vậy thì mình xin tổng kết lại một số cái điểm các bạn cần lưu ý để nhận định xem là cái tài khoản của mình nó có bị thọt hay không. Cái thứ nhất là các bạn cần tra cứu về các cái bảng xếp hạng để xem liệu mình đã lọt vào top những người chơi hàng đầu của máy chủ hay chưa. Tốt nhất là chúng ta nên giữ ở mức 255 người chơi hàng đầu của máy chủ ở trong tất cả các chỉ số. Thì đó là đó là cái mức duy trì rất tốt, được chưa? Cái thứ hai là chúng ta cần phải cân nhắc về mặt đơn vị. Đơn vị của các bạn không được thua thiệt quá so với những người chơi trong cùng máy chủ của các bạn. Đó, ví dụ người ta lên hiện đại rồi thì chúng ta cũng phải cố gắng có một đơn vị hiện đại. Người ta lên 8.1, 8.2 thì chúng ta cũng phải có một cái đơn vị ít nhất là 8.0 và 8.1. Đó. Cái thứ ba là chúng ta lên đầu tư một chút vào trong trò chơi game bằng cách là đi kiếm các cái điểm kill, điểm giết để tăng cái lượng điểm giết lên, để tăng chất lượng của cái account của chúng ta lên. Điều đó nó sẽ giúp cho các bạn có khả năng có tỷ lệ tồn tại lâu hơn và nhiều hơn, xác suất cao hơn ở trong những cái liên minh lớn, một vị trí đứng vững chắc hơn, và từ đó chúng ta có tiềm lực tốt hơn. Đó. Và cái cuối cùng là chúng ta cũng cần phải cân đo đong đếm giữa lượng vàng đầu tư vào VIP và lượng vàng đầu tư vào tượng vàng để chúng ta kiếm được các cái sĩ quan. Và một phần không thể thiếu đó là các công trình ở trong phần căn cứ của các bạn chúng ta cũng cần phải để ý, bởi vì công trình thua thiệt nhiều quá so với những người chơi khác nó sẽ khiến cho cái tài khoản của các bạn bị thua thiệt nhiều hơn, và từ cái thua thiệt đó chúng ta sẽ không thể nào đi được hết các map chiến dịch, mà một khi không đi được hết các map chiến dịch đó cũng chính là cái phần khiến cho cái tài khoản của bạn nó bị thọt rất lớn. Cho nên là mục tiêu của các bạn ở các máy chủ mới là chúng ta sẽ cần phải đầu tư vào chiến dịch nhiều hơn nhé, bởi vì cái chiến dịch nó là một trong số những cái thọt tiềm ẩn mà các bạn không nhận ra được đâu, nhưng về lâu về dài là chúng ta sẽ thấy cái tài khoản của chúng ta càng ngày nó càng yếu đi. Ok, rồi hy vọng là clip của mình sẽ được nhiều anh em chú ý lắng nghe và chúng ta sẽ cùng nhau rút kinh nghiệm. Còn nếu như các bạn vẫn chưa có những điều gì mà mình vẫn chưa được thỏa đáng thì các bạn có thể liên lạc với mình thông qua 3 cái kênh Discord, Zalo và Facebook. Mình sẽ sẵn sàng trả lời cho các bạn và hướng dẫn các bạn cách chúng ta có thể thoát được cái tình trạng bị thọt ác. Nhưng mà sẽ không thể thoát được nếu như các bạn lười chơi, hiểu không ạ? Các bạn đã lười farm thì sẽ không có cách nào để giúp được các bạn, ngoại trừ các bạn phải nạp tiền vào. Ok. Còn nếu như chúng ta không muốn nạp tiền thì bắt buộc chúng ta phải đầu tư thêm thời gian vào
trong trò chơi game này thôi. Rồi, được chưa? Rồi, còn bây giờ có lẽ là xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.